bạn mở hai lệnh, một lệnh vàng đô la Mỹ, một lệnh euro đô la Mỹ, cả hai phiếu lệnh đều ghi đúng 1/100 lot, tức 0,01 lot. Nhưng khi giá chạm điểm dừng lỗ, một lệnh mất 10 đô, lệnh còn lại chỉ mất 1 đô, con số lot giống nhau, vậy vì sao tiền rủi ro lại khác xa như vậy? Rất nhiều người mới chọn một con số quen tay, chẳng hạn 1/100 lot, tức 0,01 lot, rồi dùng nó cho vàng, euro, chỉ số hoặc tiền mã hóa. Cách này tạo cảm giác an toàn vì khối lượng nhìn rất nhỏ, nhưng 0,01 chỉ là số lượng lot, chưa nói bạn đang kiểm soát bao nhiêu tài sản và chịu bao nhiêu biến động. Trong video này, chúng ta sẽ bóc tách kích thước hợp đồng, kích thước pip và giá trị pip của vàng đô la Mỹ với euro đô la Mỹ. Sau đó, tôi sẽ tính trực tiếp hai ví dụ có điểm dừng lỗ, đưa chúng về cùng một mức rủi ro, rồi kiểm tra lại bằng máy tính giao dịch để bạn có một quy trình dùng được ngay. Các con số trong video là ví dụ giáo dục trên tài khoản có đồng tiền đô la Mỹ, chúng không phải tín hiệu mua bán hay lời khuyên đầu tư. Thông số, chênh lệch giá mua bán và điều kiện giao dịch có thể thay đổi theo loại tài khoản, máy chủ và thời điểm, nên hãy kiểm tra thông số kỹ thuật và máy tính giao dịch hiện tại trước khi đặt lệnh. Lot là đơn vị dùng để đếm khối lượng lệnh, nhưng một lot không chứa cùng một lượng tài sản ở mọi sản phẩm. Muốn hiểu 1/100 lot, tức 0,01 lot lớn hay nhỏ, bạn phải hỏi thêm một câu, kích thước hợp đồng của công cụ này là bao nhiêu? Đây là phần nhiều nhà giao dịch bỏ qua. Hãy hình dung lot là số chiếc hộp, còn kích thước hợp đồng là số hàng nằm trong mỗi hộp. Bạn có thể cùng mua 0,01 hộp, nhưng một hộp vàng và một hộp euro đô la Mỹ chứa lượng tài sản hoàn toàn khác. Vì vậy, so lot mà không xem kích thước hợp đồng giống như so hai chiếc hộp chỉ bằng nhãn bên ngoài. Với phần lớn cặp ngoại hối như euro đô la Mỹ, một lot tiêu chuẩn đại diện cho 100.000 đơn vị đồng tiền cơ sở. Vì EU giờ đứng trước đô la Mỹ, một lot euro đô la Mỹ tương ứng 100.000 euro. Do đó, 1/100 lot, tức 0,01 lot tương ứng 1.000 euro danh nghĩa, trước khi xét đòn bẩy và ký quỹ. Với sản phẩm vàng đô la Mỹ trên thông số XNIS được kiểm tra cho video này, một lot đại diện cho 100 ounce vàng. Vì vậy, 1/100 lot, tức 0,01 lot đại diện cho 1 ounce vàng. Chỉ riêng bước này đã cho thấy cùng số 0,01, nhưng lượng tài sản phía sau không cùng đơn vị và không thể so trực tiếp. Tiếp theo là kích thước pip, với euro đô la Mỹ, một pip phổ biến là 0,0001, với vàng đô la Mỹ, một pip là 0,01. Hai thị trường có cách báo giá khác nhau, nên một pip trên vàng không phải cùng độ dịch chuyển giá với một pip trên euro, đừng lấy số pip của thị trường này áp sang thị trường kia. Công thức nền tảng là giá trị pip bằng số lot nhân kích thước hợp đồng nhân kích thước pip. Công thức rất ngắn, nhưng cả ba dữ kiện phải thuộc đúng một công cụ. Nếu kích thước hợp đồng hoặc kích thước pip bị lấy nhầm, kết quả phía sau, từ số tiền tại điểm dừng lỗ đến lot cần đặt, đều sai. Với vàng đô la Mỹ 1/100 lot, tức 0,01 lot, ta lấy 0,01 nhân 100 ounce, rồi nhân kích thước pip 0,01. Kết quả là 1 xu, tức 0,01 đô la Mỹ cho mỗi pip. Trong điều kiện đô la Mỹ là đồng tiền tài khoản và đô la Mỹ cũng là đồng tiền báo giá, nghĩa là giá đi 1.000 pip vàng thì thay đổi khoảng 10 đô. Với euro đô la Mỹ 1/100 lot, tức 0,01 lot, ta lấy 0,01 nhân 100.000, rồi nhân 0,0001. Kết quả là 10 xu, tức 0,1 đô la Mỹ cho mỗi pip. Nhìn riêng giá trị pip, euro đô la Mỹ ở ví dụ này lớn hơn vàng 10 lần. Nhưng khoan kết luận rủi ro, vì chúng ta còn thiếu khoảng cách từ điểm vào đến điểm dừng lỗ. Rủi ro tại điểm dừng lỗ bằng giá trị pip nhân số pip từ điểm vào đến điểm dừng lỗ. Một công cụ có giá trị pip nhỏ vẫn có thể tạo khoản lỗ lớn nếu điểm dừng lỗ cách hàng trăm hoặc hàng nghìn pip. Vì vậy câu hỏi đúng không phải pip này bao nhiêu tiền, mà là toàn bộ khoảng điểm dừng lỗ này bao nhiêu tiền. Ta khóa công thức thứ hai, lỗ dự kiến tại điểm dừng lỗ bằng khoảng dịch chuyển tính theo pip nhân giá trị pip. Với vàng đô la Mỹ và euro đô la Mỹ đều báo giá bằng đô la Mỹ, bạn cũng có thể kiểm tra nhanh bằng số lot nhân kích thước hợp đồng nhân chênh lệch giá tuyệt đối từ điểm vào đến điểm dừng lỗ. Để so sánh công bằng, chúng ta chọn một ngân sách rủi ro chung là 10 đô cho mỗi lệnh. 10 đô chỉ là số minh họa, không phải mức khuyến nghị. Mục tiêu là buộc cả hai sản phẩm tuân theo cùng một giới hạn tiền, thay vì ép chúng dùng cùng 1/100 lot, tức 0,01 lot. Ví dụ thứ nhất, mua vàng đô la Mỹ tại 2.500, điểm dừng lỗ đặt tại 2.490, khoảng cách giá là 10 đô la Mỹ, tương đương 1.000 pip vàng vì kích thước pip là 0,01. Khối lượng ban đầu là 1/100 lot, tức 0,01 lot, tương ứng 1 ounce vàng trong kích thước hợp đồng đang dùng. Giá trị pip của lệnh vàng là 1 xu, tức 0,01 đô la Mỹ, nhân với 1.000 pip, mức lỗ dự kiến tại điểm dừng lỗ là 10 đô la Mỹ, trước chênh lệch giá mua bán, phí hoa hồng và trượt giá. Ở ví dụ này, 1/100 lot, tức 0,01 lot vô tình khớp đúng ngân sách rủi ro 10 đô vì khoảng điểm dừng lỗ là 10 đô la Mỹ. Ví dụ thứ hai, mua euro đô la Mỹ tại 1,1000, tức 1,1, điểm dừng lỗ đặt tại 1,0990, khoảng cách là 0,0010, tương đương 10 pip. Ta vẫn giữ 1/100 lot, tức 0,01 lot để thấy điều gì xảy ra khi nhà giao dịch cố định cùng một khối lượng cho hai sản phẩm. Giá trị pip của euro đô la Mỹ 1/100 lot, tức 0,01 lot là 10 xu, tức 0,1 đô la Mỹ. Nhân với 10 pip điểm dừng lỗ, mức lỗ dự kiến chỉ là 1 đô la Mỹ trước chi phí. Như vậy, cùng 1/100 lot, tức 0,01 lot, lệnh vàng đang rủi ro 10 đô la Mỹ, còn lệnh euro đô la Mỹ chỉ rủi ro 1 đô la Mỹ trong hai thiết lập cụ thể này.
Kết luận không phải vàng luôn nguy hiểm gấp 10 lần euro đô la Mỹ. Kết luận đúng là cùng con số lót không khóa được cùng số tiền rủi ro. Nếu khoảng điểm dừng lỗ thay đổi, tỷ lệ chênh lệch cũng thay đổi, bạn phải tính lại theo kích thước hợp đồng, kích thước pip và chính thiết lập đang giao dịch. Muốn lệnh euro đô la Mỹ có điểm dừng lỗ 10 pip rủi ro 10 đô la Mỹ, giá trị pip cần là 1 đô la Mỹ mỗi pip. Với euro đô la Mỹ, điều đó tương ứng 1/10 lót, tức 0,1 lót trong điều kiện ví dụ. Ta đã tăng lót từ 0,01 lên 0,1, nhưng số tiền rủi ro mới là thứ được giữ cố định. Hãy đặt hai phiếu lệnh cạnh nhau, vàng đô la Mỹ, 1/100 lót, tức 0,01 lót, điểm dừng lỗ 10 đô la Mỹ giá, rủi ro 10 đô la Mỹ. Euro đô la Mỹ, 1/10 lót, tức 0,1 lót, điểm dừng lỗ 10 pip, rủi ro 10 đô la Mỹ. Lót khác nhau, nhưng giới hạn tiền giống nhau, đây mới là cách so sánh có ý nghĩa đối với tài khoản. Với công cụ có đô la Mỹ là đồng tiền báo giá, công thức thực hành là lót bằng số tiền muốn rủi ro chia cho kích thước hợp đồng nhân khoảng cách giá từ điểm vào đến điểm dừng lỗ. Nếu tính bằng pip, lót bằng ngân sách rủi ro chia cho kích thước hợp đồng nhân kích thước pip nhân số pip điểm dừng lỗ. Thứ tự đúng gồm 4 bước. 1. Xác định vị trí điểm dừng lỗ theo logic của thiết lập. 2. Đo khoảng cách từ điểm vào đến điểm dừng lỗ. 3. Chọn số tiền tối đa chấp nhận mất. 4. Mới tính lót. Nếu chọn lót trước rồi cố nhét điểm dừng lỗ vào sau, cấu trúc giao dịch sẽ bị đảo ngược. Giả sử vẫn muốn rủi ro 10 đô la Mỹ, nhưng điểm dừng lỗ vàng đô la Mỹ chỉ cách điểm vào 5 đô la Mỹ. Kích thước hợp đồng là 100 ounce, lót lý thuyết bằng 10 chia cho tích của 100 x 5, tức 2/100 lót, tức 0,02 lót, điểm dừng lỗ ngắn hơn một nửa nên lót tăng gấp đôi, còn tiền rủi ro vẫn giữ nguyên. Nếu điểm dừng lỗ vàng cách điểm vào 20 đô la Mỹ, lót lý thuyết để rủi ro 10 đô la Mỹ là 5/1000, tức 0,005. Nhưng nếu nền tảng chỉ cho bước khối lượng tối thiểu 0,01, thiết lập này không thể khớp ngân sách rủi ro 10 đô. Lúc đó, lựa chọn đúng có thể là bỏ lệnh hoặc chấp nhận một ngân sách rủi ro khác đã được quy định trước. Với euro đô la Mỹ và ngân sách rủi ro 10 đô la Mỹ, điểm dừng lỗ 10 pip cần khoảng 1/10 lót, tức 0,1 lót, điểm dừng lỗ 20 pip cần khoảng 5/100 lót, tức 0,05 lót, điểm dừng lỗ 50 pip cần khoảng 2/100 lót, tức 0,02 lót, khoảng điểm dừng lỗ càng rộng, lót càng nhỏ. Đây là quan hệ ngược mà nhà giao dịch phải nhìn thấy trước khi bấm mua hoặc bán. Bây giờ ta có một bảng chung, mỗi hàng ghi công cụ, kích thước hợp đồng, kích thước pip, điểm vào, điểm dừng lỗ, khoảng cách, lót và rủi ro tiền. Khi tất cả hàng cùng kết thúc ở 10 đô la Mỹ, bạn có thể so sánh thiết lập dù sản phẩm và lót khác nhau. Đây là bảng nên lưu trong nhật ký giao dịch. Đừng nhầm ký quỹ với rủi ro. Ký quỹ là số tiền nhà môi giới giữ để mở và duy trì lệnh. Rủi ro là số tiền bạn dự kiến mất nếu giá chạm điểm dừng lỗ, chưa tính trượt giá. Đòn bẩy cao có thể làm ký quỹ nhỏ đi, nhưng không tự động làm khoản lỗ trên cùng lót và cùng biến động giá nhỏ đi. Kết quả thực tế còn có chênh lệch giá mua bán, phí hoa hồng và trượt giá. Chênh lệch giá mua bán biến động theo điều kiện thị trường, máy tính giao dịch có thể dùng mức trung bình tham khảo, trong khi chi phí thật chỉ rõ tại thời điểm mở lệnh. Vì vậy, nếu ngân sách rủi ro rất chặt, hãy dành một khoản đệm cho chi phí thay vì dùng chọn ngân sách vào điểm dừng lỗ lý thuyết. Đến phần thực hành, trong khu vực cá nhân Xnis, mở công cụ và dịch vụ, sau đó chọn máy tính giao dịch. Công cụ cũng có trên Xnis, chết ở các khu vực được hỗ trợ. Hãy dùng tài khoản thử nghiệm nếu bạn chỉ đang kiểm tra quy trình và luôn chọn đúng loại tài khoản cùng đồng tiền tài khoản. Chọn vàng đô la Mỹ, khối lượng 1/100 lót, tức 0,01 lót và mức đòn bẩy phù hợp với tài khoản. Ghi lại giá trị pip, ký quỹ và chi phí chênh lệch giá mà máy tính giao dịch trả về. Giá trị pip giúp kiểm phép tính, ký quỹ cho biết vốn bị giữ, chi phí chênh lệch giá là chi phí mở lệnh tham khảo. Ba con số này có vai trò khác nhau. Tiếp theo, lấy điểm vào và điểm dừng lỗ của thiết lập vàng, đo khoảng cách giá rồi nhân với lượng vàng thực tế. Nếu điểm vào 2.500 và điểm dừng lỗ 2.490, 1/100 lót, tức 0,01 lót tương ứng 1 ounce, nên trên 10 đô la Mỹ tạo khoản lỗ lý thuyết 10 đô la Mỹ. So kết quả này với giá trị pip từ máy tính giao dịch. Đổi công cụ sang euro đô la Mỹ nhưng giữ 1/100 lót, tức 0,01 lót, ghi lại giá trị pip mới, sau đó dùng điểm dừng lỗ 10 pip để tính khoản lỗ 1 đô. Bây giờ đổi khối lượng thành 1/10 lót, tức 0,1 lót và quan sát giá trị pip tăng lên 1 đô la Mỹ mỗi pip, khiến 10 pip tương ứng ngân sách rủi ro 10 đô la Mỹ. Đừng chỉ nhìn kết quả trên màn hình rồi đóng lại, hãy ghi hai hàng cạnh nhau, sản phẩm, khối lượng, kích thước hợp đồng, kích thước pip, giá trị pip, khoảng cách điểm dừng lỗ, rủi ro tại điểm dừng lỗ, ký quỹ và chi phí chênh lệch giá. Khi dữ liệu nằm cùng một bảng, bạn sẽ thấy ngay con số nào đang điều khiển rủi ro và con số nào chỉ là điều kiện vận hành. Trước lệnh thật, mở thông số kỹ thuật của đúng mã sản phẩm trên MT5 hoặc nền tảng đang dùng. Hậu tố như M, Z hoặc G có thể phụ thuộc loại tài khoản và máy chủ, kiểm kích thước hợp đồng, khối lượng tối thiểu, bước khối lượng và kích thước pip. Đừng dùng ảnh chụp cũ hoặc thông số của một nhà môi giới khác để tính cho tài khoản hiện tại. Danh sách kiểm tra trước khi đặt lệnh có 5 ô. 1. Đúng mã sản phẩm và đúng kích thước hợp đồng. 2. Đúng kích thước pip. 3. Điểm dừng lỗ có vị trí và khoảng cách rõ. 4. Ngân sách rủi ro được ghi bằng tiền. 5. Lót đã được máy tính giao dịch hoặc công thức kiểm lại, thiếu một ô thì chưa bấm lệnh.
Ba lỗi phổ biến nhất là cố định 1/100 lót, tức 0,01 lót cho mọi sản phẩm, nhằm ký quỹ thấp với rủi ro thấp và tính lót trước khi xác định điểm dừng lỗ. Thêm một lỗi nữa là bỏ qua bước khối lượng tối thiểu, nếu lót lý thuyết nhỏ hơn mức cho phép, thiết lập không tự nhiên trở nên an toàn chỉ vì bạn làm tròn lên. Hãy nhớ 4 điều, lót chỉ là số hộp, kích thước hợp đồng cho biết mỗi hộp chứa gì, giá trị pip cho biết một pip đáng bao nhiêu tiền, và khoảng điểm dừng lỗ biến giá trị pip thành số tiền rủi ro thực tế, cố định tiền rủi ro, rồi để lót thay đổi theo sản phẩm và thiết lập. Nếu muốn áp dụng ngay, hãy lấy một thiết lập vàng đô la Mỹ và một thiết lập euro đô la Mỹ trên tài khoản thử nghiệm, điền đủ bảng so sánh rồi kiểm lại bằng máy tính giao dịch. Đừng giao dịch chỉ vì 1/100 lót, tức 0,01 lót trông nhỏ. Hãy giao dịch khi bạn biết chính xác mình đang chấp nhận mất bao nhiêu tiền nếu điểm dừng lỗ bị chạm.